Thaco Podcast. Chuyên mục quản trị. Những thông tin giá trị. Những nhận định, góc nhìn và chia sẻ từ ban lãnh đạo về quản trị, chiến lược, kế hoạch sản xuất kinh doanh. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần. Trên website và ứng dụng My Thaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast chuyên mục quản trị. Tôi là Lan Anh, sẽ đồng hành cùng với quý lãnh đạo và quý anh chị trong tập podcast hôm nay. Thưa quý vị, tiêu chuẩn ESG là một trong những chủ đề nhận được nhiều sự quan tâm trong thời gian gần đây và được xem như là một trong những bộ tiêu chuẩn quan trọng đánh giá sự phát triển bền vững của một doanh nghiệp. Và trong tập Thaco Podcast chuyên mục quản trị hôm nay, chúng tôi trân trọng mời đến đây ông Mark Sunasia, Giám đốc Chiến lược Quản trị hệ thống Thaco để chia sẻ cụ thể hơn về tiêu chuẩn ESG cũng như chiến lược phát triển bền vững tại Thaco. Trân trọng kính chào ông Mark Sunasia, chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chia sẻ tại tập podcast ngày hôm nay. Thưa ông, tiêu chuẩn ESG và Net Zero là những chủ đề nhận được sự quan tâm đặc biệt của doanh nghiệp trong thời gian gần đây. Xin ông chia sẻ để cán bộ nhân viên có thể hiểu rõ hơn về những thuật ngữ này. ESG and Net Zero have become two hot topics in the business world, so please clarify this term so everyone can understand their significance. The world combats with climate change. Businesses are increasingly being expected to adopt sustainable ESG practices. Businesses nowadays that are being required to address environmental and climate issues. And these regulations are Trong bối cảnh biến đổi khí hậu và gia tăng các quy định về môi trường, các doanh nghiệp đang phải đối mặt với áp lực ngày càng lớn trong việc áp dụng các thực hành về phát triển bền vững theo tiêu chuẩn ESG. Việc này không chỉ để đáp ứng các quy định, mà còn đáp ứng kỳ vọng ngày càng cao từ khách hàng, nhà cung cấp, nhà đầu tư, thậm chí là cán bộ nhân viên. Điều này chứng tỏ rằng doanh nghiệp thực hiện các hoạt động kinh doanh bền vững và có trách nhiệm, đặc biệt đối với ba yếu tố cốt lõi của ESG. Chữ E trong ESG viết tắt của Environment là môi trường. Đối với tiêu chí về môi trường, các công ty ngày càng được yêu cầu việc đo lường và báo cáo tác động của doanh nghiệp đối với môi trường, chẳng hạn như lượng khí thải nhà kính phát thải từ hoạt động sản xuất kinh doanh và từ các hoạt động khác trong chuỗi giá trị, bao gồm cả lượng chất thải được tái chế hoặc chuyển đổi và lượng chất thải được chôn lấp. Chữ S trong ESG có nghĩa là social, là yếu tố về xã hội, đề cập đến các hoạt động trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp mà các công ty thực hiện để cải thiện đời sống của cộng đồng. Tuy nhiên, khái niệm này đang được mở rộng hơn. Các khía cạnh xã hội trong báo cáo ESG có thể bao gồm các biện pháp về đào tạo nhân viên, sức khỏe và an toàn lao động, đa dạng giới tính, an toàn và chất lượng sản phẩm, đóng góp vào phát triển cộng đồng và nguồn thu thuế. Cuối cùng, chữ G trong ESG có nghĩa là governance, tập trung vào quản trị, đạo đức và minh bạch để đảm bảo lợi ích của các bên liên quan được đại diện một cách thích hợp và được ghi nhận thông qua cơ cấu giám sát và quản lý của tổ chức, cũng như các quy định và quy trình để đảm bảo tính quản trị và kỷ luật cao. Do đó, ESG là một cách tiếp cận toàn diện để đảm bảo rằng các công ty áp dụng các thực hành kinh doanh bền vững và chiến lược cũng như mô hình kinh doanh giải quyết đầy đủ cả rủi ro và cơ hội từ các yếu tố ESG để các doanh nghiệp tiếp tục phát triển thịnh vượng trong tương lai. Để ứng phó với biến đổi khí hậu, chính phủ các nước trên thế giới đã cam kết đặt mục tiêu Net Zero, nghĩa là cân bằng giữa lượng khí nhà kính phát thải vào khí quyển và mức độ mà các doanh nghiệp giảm thiểu hoặc loại bỏ phát thải khí nhà kính thông qua việc cải tiến hoạt động và chuỗi cung ứng. Để đạt được Net Zero, một công ty, quốc gia hoặc thế giới nói chung phải giảm lượng khí thải trên toàn chuỗi giá trị xuống gần bằng không nhất có thể. Sau đó bù đắp lượng khí thải còn lại bằng cách loại bỏ một lượng tương đương từ khí quyển thông qua việc đầu tư vào các dự án xanh như tái trồng rừng hoặc công nghệ thu giữ carbon. Net Zero không nên bị nhầm lẫn với trung hòa carbon. Net Zero không dựa vào việc bù đắp carbon hoặc đóng góp từ khách hàng để giảm phát thải, mà thay vào đó, khi một công ty đặt mục tiêu đạt được Net Zero, họ nhắm đến việc loại bỏ hoàn toàn phát thải trong hoạt động và chuỗi giá trị của mình thông qua các chiến lược, sáng kiến phù hợp và phương pháp tiếp cận khoa học. Các doanh nghiệp sẽ căn cứ vào sáng kiến mục tiêu dựa trên khoa học, viết tắt là SBTI, để xác định lộ trình giảm phát thải cụ thể, phù hợp với mục tiêu toàn cầu về hạn chế sự nóng lên toàn cầu ở mức 1,5 độ C, theo đúng tinh thần của Hiệp định Paris mà Việt Nam chúng ta cũng là một thành viên tích cực. Chính phủ Việt Nam đã cam kết mạnh mẽ đạt được Net Zero vào năm 2050. Các doanh nghiệp Việt Nam qua đó cũng nhận thức rõ ràng trách nhiệm của mình, chủ động điều chỉnh chiến lược, minh bạch trong việc báo cáo và kiểm chứng độc lập các nỗ lực giảm phát thải của mình. Theo ông, tiêu chuẩn ESG đóng vai trò như thế nào trong việc định hình chiến lược phát triển bền vững của Thaco? How do ESG standards contribute to shaping Thaco sustainable development strategy? In line with Thaco's vision to be the leading multi-industry group in ASEAN,
developing sustainably in the context of regional and global integration. Tôi thấy tiêu chuẩn này phù hợp với tầm nhìn của Thaco là trở thành tập đoàn công nghiệp đa ngành hàng đầu tại ASEAN, phát triển bền vững trong bối cảnh hội nhập khu vực và thế giới. Với vai trò là một tập đoàn sở hữu và điều hành các tập đoàn thành viên hoạt động trong các lĩnh vực kinh tế chủ chốt, góp phần vào sự phát triển của nền kinh tế Việt Nam, Thaco phải có trách nhiệm đáp ứng kỳ vọng ngày càng cao của khách hàng, đối tác và xã hội về việc thực hiện các tiêu chuẩn toàn cầu về ESG dựa trên lộ trình phù hợp. Với thành tích nổi bật và việc thực hành kinh doanh có trách nhiệm, tôi tin rằng đây là nền tảng vững chắc để Thaco tiếp tục phát triển mà không cần thay đổi đáng kể về chiến lược hiện tại. Tuy nhiên, chúng ta cần trang bị cho nhân viên kiến thức sâu rộng về ESG và khả năng đáp ứng các yêu cầu báo cáo ESG ngày càng cao. Giống như báo cáo tài chính cung cấp cái nhìn về hiệu quả và sức khỏe tài chính của một công ty, báo cáo ESG cung cấp cái nhìn toàn diện về cách chúng ta thực hiện trách nhiệm đối với môi trường, xã hội và quản trị. Điều này chứng minh là chúng ta đang thực hiện sứ mệnh mang lại giá trị cho khách hàng, đối tác và xã hội. Vì vậy, việc áp dụng các tiêu chuẩn báo cáo ESG sẽ không làm thay đổi chiến lược phát triển của Thaco, mà ngược lại sẽ củng cố thêm cách chúng ta đo lường và khẳng định giá trị mà chúng ta mang lại. Thưa ông, bộ 3 tiêu chuẩn ESG, môi trường, xã hội, quản trị được xem là thước đo quan trọng cho sự phát triển bền vững của doanh nghiệp. Theo kinh nghiệm của ông, thì những thách thức nào thường gặp khi doanh nghiệp triển khai chiến lược ESG và làm thế nào để giải quyết hiệu quả các thách thức này ạ? So we can see that ESG standards assess a company environmental, social and governance performance, providing insight into its sustainability. In your experience, what challenges do business often face when adopting ESG strategy, and how can we address this hurdle? To adopt ESG reporting and that meet global requirements, we first need to understand which standards to apply. Because globally, there are many reporting frameworks issued by different organizations, including GRI. Để áp dụng báo cáo ESG đáp ứng các tiêu chuẩn toàn cầu, trước tiên chúng ta cần hiểu rõ những tiêu chuẩn nào cần được áp dụng. Trên thế giới hiện có nhiều khung báo cáo khác nhau do các tổ chức khác nhau ban hành, bao gồm GRI, SASB, TCFD, v.v., dẫn đến việc lựa chọn khung báo cáo phù hợp trở nên khá phức tạp. Do đó, các doanh nghiệp cần được đào tạo về yêu cầu của các tiêu chuẩn này để có thể áp dụng chính xác, đồng thời phải có đội ngũ nhân sự đủ năng lực, được đào tạo bài bản về phương pháp đo lường và báo cáo các chỉ số ESG như phát thải khí nhà kính. Với hệ thống quản trị tối ưu, linh hoạt cùng phương pháp quản trị công nghiệp của Thaco, chúng tôi sẽ xác định và phân công trách nhiệm để triển khai báo cáo phát triển bền vững và báo cáo ESG tại Thaco và các tập đoàn thành viên dựa trên mô hình quản trị theo 3 cấp độ, đồng thời đào tạo đội ngũ nhân viên thành thạo trong việc áp dụng các khung tiêu chuẩn ESG tại từng tập đoàn thành viên và đơn vị trực thuộc. Chúng tôi sẽ tổ chức các chương trình đào tạo nội bộ kết hợp với sự hỗ trợ từ các đơn vị tư vấn đào tạo bên ngoài để trang bị những kiến thức cần thiết. Tuy nhiên, chúng ta không thể hoàn toàn phụ thuộc vào các đơn vị tư vấn bên ngoài. Vì thứ nhất, các chuyên gia bên ngoài sẽ không hiểu rõ mô hình kinh doanh và phương pháp quản trị của Thaco. Thứ hai, hiện tại đang có sự thiếu hụt các chuyên gia về ESG trên thị trường. Vì vậy, chúng tôi sẽ chủ động trau dồi và áp dụng những kiến thức, kỹ năng cần thiết để đáp ứng yêu cầu thực tiễn của hoạt động sản xuất kinh doanh. Đồng thời, cam kết sẽ chia sẻ và triển khai những kiến thức, kỹ năng này một cách thiết thực, phù hợp với mô hình hoạt động và quản trị của Thaco. Với định hướng phát triển hiện tại của Thaco, ông thấy đâu là những thuận lợi và thách thức khi thực hiện các kế hoạch liên quan đến tiêu chuẩn ESG? Considering Thaco current development orientation, please tell us the potential opportunity and challenges of implementing ESG initiatives. Yeah. Implementing ESG initiatives into Thaco's business and production activities presents both opportunities and challenges. As ESG concerns are increasing across the value chain, some of our businesses are at the forefront. For example, Thaco Industries develop expanding products and business in export markets. It will be subject to ESG requirements from customers in those markets. The EU's carbon border adjustment mechanism. Việc triển khai các sáng kiến ESG và hoạt động sản xuất kinh doanh của Thaco mang lại cả cơ hội và thách thức. Khi những mối quan tâm về ESG ngày càng gia tăng trong chuỗi giá trị của doanh nghiệp, một số lĩnh vực kinh doanh của chúng ta đang đối diện trực tiếp với những cơ hội và thách thức này. Chẳng hạn, khi Thaco Industries phát triển trong bối cảnh hội nhập toàn cầu và khu vực, nghĩa là mở rộng sản phẩm và kinh doanh vào các thị trường xuất khẩu, sẽ phải tuân thủ các yêu cầu ESG từ khách hàng ở các thị trường này. Cơ chế điều chỉnh biên giới carbon của EU, CBAM là một ví dụ, áp dụng đối với một số sản phẩm nhập khẩu vào EU. Theo CBAM, các nhà nhập khẩu châu Âu cần có khả năng định lượng và báo cáo lượng carbon của các sản phẩm nhập khẩu để đánh giá xem có cần áp dụng
dụng thuế hoặc phí carbon bổ sung hay không. Điều này sẽ ảnh hưởng đến khả năng cạnh tranh về giá của các sản phẩm nhập khẩu. Ngoài ra, xu hướng toàn cầu hiện nay là khách hàng và nhà cung cấp của chúng ta đang mở rộng báo cáo khí thải nhà kính để bao gồm những phát thải gián tiếp. Điều này đồng nghĩa với việc Thaco cũng sẽ phải báo cáo về lượng khí phát thải từ quy trình sản xuất của mình. Nếu không đáp ứng được yêu cầu này, chúng ta có thể mất đi khách hàng và đối tác tiềm năng. Tuy nhiên, đây không chỉ là thách thức mà còn là cơ hội. Khi chúng ta mở rộng sang các thị trường mới, việc đáp ứng các tiêu chuẩn ESG, đặc biệt là về minh bạch trong báo cáo khí thải, sẽ là một lợi thế cạnh tranh quan trọng. Ví dụ, Thaco ô tô có cơ hội hợp tác với các đối tác của mình trong việc nghiên cứu và phát triển các phương tiện phù hợp với lộ trình phát triển cơ sở hạ tầng giao thông của Việt Nam và yêu cầu sử dụng của khách hàng, bao gồm cả việc phát triển và phân phối các phương tiện năng lượng mới, cả xe hybrid và xe điện chạy bằng pin. Mô hình của Thaco Agri áp dụng nguyên tắc không chất thải bằng cách tái sử dụng các sản phẩm đầu ra của sản xuất, làm đầu vào cho các sản phẩm nông nghiệp khác, đảm bảo một mô hình kinh doanh tự chủ và bền vững. Chúng ta giảm thiểu tác động đến môi trường thông qua việc trồng rừng, làm hàng rào bảo vệ sinh học và kết hợp chăn nuôi với trồng cây ăn trái và sử dụng các sản phẩm vi sinh từ canh tác. Thaco đầu tư và xây dựng các khu đô thị và dự án phức hợp đáp ứng với xu thế phát triển, có cơ hội tích hợp các tính năng thân thiện với môi trường vào các công trình, bao gồm các tòa nhà được chứng nhận xanh để tối ưu hóa năng lượng, phát triển các khu đô thị thông minh, xanh và sáng tạo và sử dụng các vật liệu xây dựng bền vững và thân thiện môi trường. Thiso thông qua các hoạt động thương mại có cơ hội tối ưu hóa hiệu quả năng lượng và quản lý chất thải tại các bất động sản, đồng thời thúc đẩy các hoạt động tiêu dùng bền vững cho khách hàng, đảm bảo trải nghiệm toàn diện của khách hàng tại tất cả các điểm kinh doanh của mình. Cuối cùng, Thilogy có thể phát triển các giải pháp để tối ưu hóa đội xe của mình nhằm tiết giảm chi phí nhiên liệu, giảm phát thải trong các hoạt động dịch vụ logistics và cung cấp tối ưu hóa chi phí cho khách hàng. Tóm lại, tất cả các lĩnh vực kinh doanh của chúng ta đều có cơ hội tích hợp các sáng kiến ESG vào hoạt động sản xuất và kinh doanh. Cách chúng ta nên nhìn nhận ESG là xem nó như một cơ hội chiến lược để phát triển hoặc cải thiện các sản phẩm và dịch vụ của mình. Và phần báo cáo của ESG đơn giản chỉ là cách chúng ta truyền đạt điều đó đến các đối tượng liên quan một cách định lượng và có ý nghĩa. Ông có thể chia sẻ một số kế hoạch cụ thể mà Thaco đang triển khai để đạt được các mục tiêu ESG trong tương lai? Can you please tell us some Thaco plan for effectively integrating ESG criteria into its operation? The first step is to increase awareness and understanding of ESG across our leaders and people. And so I'm grateful for the opportunity to speak on this episode, which helps us to spread awareness on ESG throughout Thaco. In March, we started with training to introduce ESG concepts to our leaders, and we will continue running this training for subholdings and business units in the remaining months of 2024. Bước đầu tiên chúng tôi đang thực hiện là nâng cao nhận thức và sự hiểu biết về ESG trong đội ngũ lãnh đạo và nhân viên. Vì vậy, tôi rất cảm kích cơ hội được chia sẻ trong tập podcast này, giúp lan tỏa nhận thức về ESG tới cán bộ nhân viên trên toàn Thaco. Từ tháng 3 năm nay, chúng tôi đã bắt đầu các khóa đào tạo để giới thiệu các khái niệm ESG cho đội ngũ lãnh đạo và sẽ tiếp tục triển khai các khóa đào tạo này cho các tập đoàn thành viên và đơn vị trực thuộc trong những tháng còn lại của năm 2024. Đồng thời, chúng tôi cũng sẽ hợp tác với các đơn vị đào tạo bên ngoài để giới thiệu các khía cạnh kỹ thuật nâng cao hơn của ESG. Điều quan trọng là chúng ta không nên coi ESG như một hộp đen khó hiểu, mà thay vào đó xem đây là một trong những yếu tố thị trường mà chúng ta cần đánh giá để duy trì và nâng cao lợi thế cạnh tranh của mình. Chúng ta cần nhìn nhận ESG như một cơ hội để thấu hiểu thị trường, cải tiến sản phẩm và dịch vụ, từ đó đáp ứng tốt hơn nhu cầu ngày càng cao của khách hàng và đối tác, đồng thời thích ứng với những thay đổi trong kinh doanh. Khi các lãnh đạo đã hiểu rõ các khái niệm về ESG, chúng tôi cần mỗi tập đoàn thành viên của Thaco đánh giá các chủ đề ESG có liên quan đến hoạt động của họ. Những gì phù hợp với Thaco ô tô sẽ khác với Thaco Agri và Thiso. Vì vậy, cần thực hiện một đánh giá về tính quan trọng của các vấn đề ESG liên quan đến từng lĩnh vực, cùng với nghiên cứu và so sánh bên ngoài, để xác định và chọn ra các chỉ số phù hợp trong việc đo lường hiệu suất ESG cho từng doanh nghiệp. Và khi bắt đầu triển khai các sáng kiến ESG trong hoạt động sản xuất kinh doanh hoặc thực hiện báo cáo ESG, chúng ta sẽ cần phân công rõ trách nhiệm, có thể thông qua các đội ngũ chuyên trách hoặc thành lập ban chỉ đạo phát triển bền vững để triển khai ESG trên toàn bộ Thaco. Cuối cùng,
ESG nên là trách nhiệm chung của các lãnh đạo nhằm giám sát và triển khai các yếu tố ESG vào hoạt động kinh doanh của chúng ta. Một lần nữa, tôi xin chân thành cảm ơn cơ hội được chia sẻ về ESG trong podcast này. Đây là một hành trình quan trọng và tôi mong muốn được đồng hành cùng các lãnh đạo Thaco, các tập đoàn thành viên và các ban phòng nghiệp vụ quản trị trên hành trình này. Triển khai ESG không chỉ mở ra nhiều cơ hội phát triển mới, mà còn là chìa khóa để Thaco tiếp tục gặt hái thành công bền vững, mang lại giá trị lâu dài cho các thế hệ tương lai. Thách thức chắc chắn sẽ không ít, nhưng với sự quyết tâm, kế hoạch tỉ mỉ và sự lãnh đạo mạnh mẽ cùng với hệ thống quản trị và đội ngũ nhân sự tận tâm, tôi tin rằng Thaco sẽ vượt qua mọi khó khăn và đạt được những thành tựu to lớn trên hành trình ESG này. Trân trọng cảm ơn ông với những chia sẻ rất là giá trị vừa rồi. Chúc ông thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Thank you so much for sharing such valuable information. Wishing you good health, happiness and success in life. Thank you very much. Trước khi khép lại tập podcast hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe phần điểm tin. Tháng 7 năm 2024, lượng ô tô nguyên chiếc nhập khẩu đạt 17.233 chiếc. Trong tháng 7, lượng ô tô nguyên chiếc nhập khẩu đạt 17.233 chiếc, tương ứng trị giá đạt 344 triệu đô la Mỹ. Trong khi đó, ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu được Tổng cục Hải quan ghi nhận trong tháng trước đạt 15.890 chiếc với trị giá đạt 311 triệu đô la Mỹ. Ô tô nguyên chiếc các loại được đăng ký làm thủ tục hải quan nhập khẩu vào Việt Nam chủ yếu có xuất xứ từ 3 thị trường chính là nhập khẩu Thái Lan với 8.981 chiếc, nhập từ Indonesia với 5.243 chiếc và nhập từ Trung Quốc với 2.524 chiếc. Số xe nhập khẩu từ 3 thị trường này đạt 16.748 chiếc, chiếm tới 97% tổng lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam. Bán lẻ hàng hóa tăng trưởng cao. Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tháng 7 tăng 9,4% so với cùng kỳ, góp phần đưa tổng giá trị 7 tháng vượt trên 3,6 triệu tỷ đồng. Nhu cầu nội địa tăng qua các tháng cho thấy tổng cầu nền kinh tế đang được nâng lên. Đây là động lực thúc đẩy sản xuất kinh doanh. Doanh thu dịch vụ lưu trú, ăn uống 7 tháng đạt trên 420.000 tỷ đồng, tăng trên 15% so với cùng kỳ năm trước. Thời gian qua, các giải pháp như giảm thuế, mở rộng tín dụng tiêu dùng, tiếp tục cải cách thể chế đã có tác động thúc đẩy thị trường nội địa để từ đó lan tỏa, hỗ trợ cho doanh nghiệp sản xuất kinh doanh. Phần thông tin vừa rồi cũng đã khép lại tập Thaco Podcast chuyên mục quản trị lần này. Chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã đón nghe chương trình. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên YouTube, website mythaco.vn và ứng dụng mythaco. Kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đón theo dõi. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập podcast tiếp theo.